Chào mừng cả nhà quay lại với kênh của Hà. Hôm nay, mình xin phép giới thiệu đến các bạn bộ phim khoa học viễn tưởng thú vị Diễn viên ảo. Tại một xưởng phim, đạo diễn Victor hoảng hốt khi ngôi sao của đoàn phim muốn bỏ diễn. Đoàn phim gì mà nhỏ xíu, nhỏ còn hơn cái hột le của chị. Phim dài 2 tiếng mà hình ảnh của chị sao chỉ có 1 tiếng rưỡi vậy cưng. Một người phụ nữ toàn diện như chị, sáng diện, trưa diện, tối diện. Làm sao có thể hợp tác với một đạo diễn mặt dài như trái cà, tóc xoăn như mì tôm, mà còn chẳng sáng tạo gì cả như ông ta. Vợ cũ của Victor, Ellen cũng là người đứng đầu hãng phim, cho rằng ông nên thất thời hơn để phù hợp với xu thế mới của ngành công nghiệp điện ảnh. Ngôi sao của bộ phim đã bỏ quay, người ta đến rạp chỉ để xem cô ấy diễn. Anh nên chấm dứt ngay bộ phim để cắt lỗ khi còn có thể. Không quan tâm đến các khoản đầu tư, Victor kiên quyết từ chối vì anh ta chỉ muốn tạo ra một tác phẩm để đời đậm chất nghệ thuật mà thôi. Vậy thì anh cũng nên lo liệu cho mình đi là vừa, vì hãng phim không thể giữ anh lại. Buổi tối hôm đó, Victor thu vén đồ đạc, tất cả những tư liệu, tài nguyên anh ấy có từ bộ phim đang dang dở của mình. Khi đang cất đồ vào thùng xe, một người đàn ông kỳ lạ đến gần. Ông nói rằng mình đang nghiên cứu một dự án phát triển diễn viên ảo. Tiền ảo, nhà ảo, thú cưng ảo, vẻ đẹp ảo, sống cũng ảo. Vì sao chúng ta dạy gì không tạo ra một diễn viên ảo nhỉ? Nàng có vẻ đẹp và phong cách của tất cả các diễn viên huyền thoại gộp lại. Victor do dự và cuối cùng ông từ chối quan tâm đến dự án ảo của người đàn ông lạ mặt. Ông ta rời đi trước khi thông báo rằng mình sắp chết và biết đâu đấy, cả hai sẽ có mối nhân duyên gì đó cũng nên. Nhiều ngày trời tìm kiếm người thay thế nhưng chưa tìm được ai nên hồn. Khi anh đạo diễn đang buồn bã, thì có người xuất hiện đưa cho anh ta ri vật của người đàn ông lạ mà anh đã gặp trước đó. Tối hôm đó, Victor lắp ổ cứng vào máy tính và mở ra một chương trình có tên Simulation One. Chương trình xuất hiện một người phụ nữ xinh, đẹp ảo diệu làm trái tim anh thổn thức. 9 tháng sau, Victor công bố bộ phim và nhận được sự đón nhận nồng nhiệt của các nhà đầu tư, cũng như công chúng yêu điện ảnh. Anh đã thành công lấy lại hào quang đã mất của mình. Mọi người mong muốn gặp mặt nữ diễn viên xinh đẹp Simone trong phim, nhưng ngài đạo diễn từ chối với lý do bảo vệ quyền riêng tư cho cô gái. Victor sau đó đến phòng riêng của mình và kích hoạt chương trình để truy cập Simone. Victor kỷ niệm cách anh ấy tạo ra một kỷ nguyên mới của các diễn viên số hóa. Khi phản ứng lập trình của Simone không làm anh hài lòng, Victor lập trình lại để khiến cô ấy hành động giống như Laurent. Sau đó, anh ấy tải một cảnh trong bữa sáng ở Tiffany's để khiến Simone nói chuyện như Audrey Hepburn. Victor phấn khích vì cuối cùng đã có một nữ diễn viên trong mơ. Nói thật chứ nếu có vợ ảo thế này thì sướng vãi. Ở phòng khách nàng ngoại giao như Barack Obama, trong nhà bếp nàng nấu ngon như Jan Can Cook, vào phòng ngủ nàng thạo nghề như Ngọc Tờ Dinh. Victor tự hỏi về việc có nên nói sự thật về Simone cho cả thế giới biết không. Nhưng cuối cùng, anh quyết định chôn giấu sự thật. Trong cuộc họp báo, anh công bố sẽ hợp tác với Simone trong một dự án mới. Lúc này mọi rắc rối bắt đầu xuất hiện. Chàng diễn viên nổi tiếng này muốn được hợp tác cùng Simone, anh ta đến và tuyên bố với Victor, anh đã nói chuyện với Simone và nàng muốn anh đóng cặp cùng cô trong dự án mới. Rõ là một trò lừa đảo. Các phóng viên vây kín nhà Victor yêu cầu gặp Simone và cáo buộc ông giam giữ cô gái. Để làm được bộ phim tiếp theo, đạo diễn yêu cầu các diễn viên tập hợp. Victor thiết lập một loa ngoài để Simone giao tiếp với các bạn diễn của mình. Simone yêu cầu được ở lại một mình để làm quen với họ, rồi thì Victor vội vã đi đến phòng riêng kiểm soát phản ứng của Simone. Sau khi quay một số cảnh, Victor nhập Simone vào một cảnh và điều chỉnh biểu cảm của cô theo ý muốn. Bộ phim tiếp theo lại thành công vang dội củng cố tên tuổi cho Victor. Để chứng minh Simone tồn tại, anh đạo diễn dàn dựng như thể nàng đang ở khách sạn và thu hút phóng viên kéo đến đó. Victor sau đó đưa một người phụ nữ mặc áo choàng ra khỏi khách sạn và lên xe hơi, khiến các báo cáo trở nên hoang đường vì họ cho rằng cô ấy là Simone. Trong xe, Victor cảm ơn cô gái thế thân. Muốn nhanh chóng nổi tiếng như Simone, cô nàng quyến rũ và thân mật cùng đạo diễn. Nhà đầu tư yêu cầu được gặp Simone và muốn cô ấy xuất hiện để tiếp thị cho bộ phim. Victor đề nghị một cuộc phỏng vấn được ghi hình, nhưng họ khăng khăng muốn trực tiếp trò chuyện cùng cô ấy. Sử dụng tính năng chụp chuyển động để khiến Simone bắt chước chuyển động của mình, Victor đưa Simone vào cuộc phỏng vấn trực tiếp. Từ sau cuộc phỏng vấn, Simone ngày càng nổi tiếng và được săn đón. Cô xuất hiện nhiều hơn trên các trang bìa tạp chí và các cuộc phỏng vấn, nơi cô tiếp tục ca ngợi công việc của Victor, khiến cô vợ cũ lên ghen tị. Một ngày nọ, một phóng viên tiết lộ rằng anh ấy đã nghiên cứu mọi lần xuất hiện trước công chúng của Simone và tin rằng cô ấy không bao giờ rời trường quay. Anh ta cáo buộc Victor biển thủ tiền lương của Simone vì mọi thứ đều đi vào tài khoản ngân hàng của Victor. Anh ta thậm chí còn cáo buộc Victor đã bắt cóc Simone và đe dọa sẽ đưa bằng chứng đến nhà chức trách. Để xoa dịu, Victor hứa sẽ để phóng viên gặp gỡ Simone tận mắt.
Vài tuần sau, Victor chuẩn bị một sân vận động cho buổi hòa nhạc đầu tiên của Simon. Sử dụng hình ảnh 3 chiều, Simon xuất hiện trên sân khấu và đám đông trở nên cuồng nhiệt. Buổi hòa nhạc được truyền hình trên toàn thế giới, thu hút hàng triệu người. Sau buổi biểu diễn, Victor chuẩn bị những bức ảnh có chữ ký của Simon, trong đó có dấu hôn mà anh ấy thực hiện. Tại lễ trao giải Oscar, Simon nhận danh hiệu nữ diễn viên chính xuất sắc nhất. Và buồn cười thay là, Victor cứ tưởng mình đang nhận giải nên đã quên thêm tên mình vào phần cảm ơn của Simon. Từ đây, danh tiếng của Victor gắn với Simon. Con gái anh cho rằng cha mình đã quá phụ thuộc vào cô diễn viên trẻ đẹp. Muốn phá hỏng hình ảnh của Simon, anh đạo diễn tạo ra bộ phim đầu tay do Simon làm đạo diễn với cảnh lê lết trong chuồng heo một cách tệ hại. Thế nhưng, yêu ai yêu cả đường đi lối về, khán giả vẫn hoan nghênh nhiệt liệt khi đoạn phim được công chiếu. Sau đó, anh ta bắt Simon xuất hiện trong một cuộc phỏng vấn trực tiếp trong bộ dạng say rượu, hút thuốc và đưa ra những bình luận thô thiển trên mạng xã hội. Trước sự ngạc nhiên của Victor, khán giả yêu mến sự trung thực của cô. Victor ghen tức vì khán giả bắt đầu thích Simon hơn cả anh. Anh ta đưa một chiếc đĩa có nhãn là bệnh dịch vào máy tính và tiến hành xóa chương trình của cô. Anh ta lấy ổ cứng và tất cả dữ liệu đã ghi của Simon cho vào một chiếc giương, sau đó thả xuống biển. Ngay sau đó, Victor thông báo với báo chí rằng Simon đã qua đời vì một loại virus hiếm gặp mà cô mắc phải trong chuyến lưu diễn của mình. Trong lễ tang, các nhân viên cảnh sát đến kiểm tra quan tài và buộc tội anh giết người giấu xác. Cảnh sát thu được cảnh Victor kéo một chiếc giường lớn lên du thuyền của mình, tin rằng thi thể của Simon đang ở bên trong. Victor yêu cầu họ thu hồi chiếc giường từ biển để chứng minh anh ta vô tội, nhưng họ thấy nó trống rỗng. Cảnh sát tin rằng thi thể của cô gái đã bị cá mập ăn thịt. Vợ cũ và con gái Victor muốn cứu ông, họ vào phòng riêng của Victor và cố gắng truy cập các tệp từ máy tính của anh ta. Cuối cùng, con gái anh tìm thấy đĩa bệnh dịch và đã khôi phục được dữ liệu của Simon. Khi Victor bỏ cuộc và thú nhận mình đã giết người thì TV thông báo Simon còn sống. Victor được thả. Từ đây bắt đầu một kỷ nguyên mới của diễn viên số. Simon xuất hiện trở lại trong chương trình truyền hình, giải thích cô biến mất vì cần thời gian cho chính mình. Nàng tiết lộ muốn tham gia tranh cử tổng thống mang lại hòa bình cho thế giới, và đã có con cùng đạo diễn Victor. Ở hậu trường, con gái Victor giúp cha cô tạo ra gia đình ảo mới của mình, để thuyết phục thế giới rằng Simon đang tồn tại. Đừng ngần ngại đăng ký và cho Hà một like để khích lệ tinh thần nhé. Mình sẽ cố gắng làm những sản phẩm hay và chất lượng hơn nha. Cảm ơn cả nhà đã xem phim và mến chào tạm biệt.